đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Kể từ hôm qua đến nay, hàng loạt thương hiệu đã chấm dứt hợp đồng với Ngô Diệt Phàm sau khi nam ca sĩ bị bạn gái cũ Đô Mỹ Trúc vạch trần lối sống dơ của mình. Ngày 18 tháng 7, thương hiệu mỹ phẩm Kans có trụ sở tại Thượng Hải thông báo trên nền tảng Weibo rằng họ đã chấm dứt hợp đồng với Ngô Diệt Phàm. Sau đây là các nhãn hàng đã tuyên bố ngưng hợp tác với nam ca sĩ. Hãng nước rặt bột rặt Libby sáng nay tuyên bố ngưng hợp tác với đại diện Ngô Diệt Phàm. Tạ Nam, bà xã Ngô Kinh khiến dân tình ngỡ ngàng khi nhấn like bài đăng này, tuy nhiên sau đó cô đã nhanh chóng unlist. Chương trình truyền hình Etheren Sound cũng nói rằng họ không còn hoạt động với Ngô nữa. Các thương hiệu khác như Kia User và thương hiệu đồ ăn nhẹ Best Store đã xóa đề cập về Ngô Diệt Phàm trên trang Weibo của họ. Sau khi bị déo tên liên tục, hãng Lancôme cũng cho biết hãng đã hết hạn hợp đồng với Ngô Diệt Phàm từ cuối tháng 6. Thương hiệu đồ dùng nhà bếp Vati cũng thông báo hủy hợp đồng với Ngô Diệt Phàm giữa bão drama. Tiếp bước Vati, khăn giấy Tempo cũng ngừng hợp tác với nam diễn viên. Sau đó, tới lượt Hồng Trà Khang sư phụ gia nhập cuộc chơi. Lúc này dân tình liên tục déo gọi LV trong vô vọng. Mới đây, Weibo Game vương giả Vinh Diệu đã lên tiếng thông báo rằng mối quan hệ hợp tác của mình với Ngô Diệt Phàm đã kết thúc vào nửa đầu năm 2021 và sẽ không tiếp tục hợp tác nữa. Cách đây ít giờ, Tencent Video vừa thông báo đã chấm dứt hợp tác với đại diện Ngô Diệt Phàm. Đây là thương hiệu thứ 10 nói lời chia tay với nam idol. Mới đây nhất Post cũng đã ra thông báo ngừng hợp tác với Ngô Diệt Phàm. Bão drama đổ bộ khi Ngô Diệt Phàm bị nữ sinh 19 tuổi Đô Mỹ Trúc cáo buộc săn gái. Ngày hôm qua, cô Đô đã trả lời phỏng vấn độc quyền trang Netes và tiết lộ còn ít nhất 8 nạn nhân nữa của Ngô Diệt Phàm. Đô Mỹ Trúc gặp Ngô Diệt Phàm lần đầu năm 17 tuổi và được mời đến nhà cùng những cô gái khác. Tại đây, họ bị ép dụ. Ngày hôm sau, cô thức dậy trên giường của nam idol. Cô Đô tuyên bố Ngô Diệt Phàm còn trả tiền cho những người phụ nữ khác mà anh ta ngủ cùng để được giới thiệu thêm các cô gái khác. Đô Mỹ Trúc cáo buộc Ngô Diệt Phàm bỏ ra 500.000 nhân dân tệ để giữ im lặng. Tuy nhiên, cô quyết định lên tiếng vì không muốn có thêm ai là nạn nhân của nam ca sĩ nữa. Đô cho biết cô đã hoàn trả số tiền và sẵn sàng đối diện với luật pháp. Đoàn đội của Ngô Diệt Phàm đã phủ nhận mọi cáo buộc và tố Đô Mỹ Trúc bị chuyện. Sáng nay, Ngô Diệt Phàm viết trên Weibo, trước đó tôi không trả lời là vì không muốn can thiệp vào tiến trình của bên tư pháp, nhưng không nghĩ rằng sự im lặng của tôi lại dung túng cho những tin đồn càng ngày càng nhiều lên, tôi đã không thể nhịn được nữa. Bản thân tôi chỉ từng gặp cô Đô một lần trong buổi tụ tập với bạn bè vào ngày 5 tháng 12 năm 2020, không có chuyện ép dụ, không thu điện thoại di động, càng không có những chi tiết mà cô ta miêu tả. Buổi tụ tập hôm đó có rất nhiều người, đều có thể làm chứng được. Tôi rất xin lỗi vì đã quấy rầy đến mọi người. Tôi nói rõ rằng, không hề có chuyện gọi là tuyển phi, không có dụ dỗ XXX, không có vị thành niên. Nếu có những hành vi này thì mọi người yên tâm, chính tôi sẽ tự vào tù. Tôi xin chịu trách nhiệm trước pháp luật với những lời nói trên của mình. Ngoài ra, nam minh tinh còn dính một số tin đồn như đã quan hệ với 30 cô gái, nghi vấn trốn thuế cũng đang thu hút sự quan tâm của nhiều dân mạng. Ngô Diệt Phàm đang là cái tên hot nhất mạng xã hội quốc tế, sau khi nam diễn viên bị nhiều cô gái liên tiếp tố cáo có đời sống tình cảm không lành mạnh. Trong số những từ khóa về Ngô Diệt Phàm được bàn tán nhiều nhất trên Weibo, chủ đề Thanh Trâm Hành còn có thể phát sóng hay không, thu hút rất nhiều sự quan tâm. Cư dân mạng đã thực hiện một cuộc bình chọn trên Weibo, trong đó 112.000 người phản đối Thanh Trâm Hành phát sóng vì không muốn nhìn thấy Ngô Diệt Phàm. 100.000 người cho rằng phim vẫn có thể chiếu nếu dùng AI, đổi mặt Ngô Diệt Phàm thành người khác. 84.000 người vẫn mong chờ, vì không muốn công sức của đoàn làm phim bị lãng phí. 24.000 người không có ý kiến, chỉ muốn hóng hớt thị phi. Cùng chung dòng thông tin tẩy chay Ngô Diệt Phàm, bộ phim Thanh Trâm Hành cũng bị ảnh hưởng. Trên mạng xã hội, khán giả bàn nhiều đến chuyện có nên ủng hộ phim Thanh Trâm Hành hay không khi mà thông tin tiêu cực về nam chính Ngô Diệt Phàm cứ xuất hiện liên tục. Nhiều khán giả còn bày tỏ sự lo lắng cho Dương Tử với lý do là Ngô Diệt Phàm vốn dĩ đào hoa, bay bướm, chẳng biết khi quay phim chung, nữ chính Hương Mật tựa khói xương có gặp điều gì bất lợi hay không. Ngô Diệt Phàm đang thất thế, đoàn phim Thanh Trâm Hành lại càng lo lắng. Dự án bom tấn cổ trang này do Ngô Diệt Phàm và Dương Tử đóng vai chính, diễn viên chính gặp họa đương nhiên sẽ kéo bộ phim xuống nước, có nguy cơ phải đắp chiếu vĩnh viễn. Theo những tin đồn gần đây, Thanh Trâm Hành sẽ sớm lên sóng vào tháng 8. Các khán giả yêu thích bộ phim đã phải chờ gần một năm kể từ ngày dự án tung trailer đầu tiên. Tuy nhiên, với chuỗi bê bối của Ngô Diệt Phàm, Thanh Trâm Hành có thể phải nối bước 3 thanh truyện, người tình phỉ thúy đắp chiếu dài dài.
nhiều người không khỏi thương cho Dương Tử, nữ chính của Thanh Châm Hành. Vì nhiều lý do mà đã 2 năm nay, Dương Tử không có phim phát sóng. Thanh Châm Hành là dự án cấp S được Tencent đầu tư với số vốn rất lớn trên 500 triệu nhân dân tệ, 1.800 tỷ đồng, chuyển thể từ tiểu thuyết vô cùng nổi tiếng. Nếu như vì Ngô Diệt Phàm mà phim phải nằm kho, thì kết cục của Thanh Châm Hành có khác gì ba thanh truyện do Phạm Băng Băng và Cao Vân Tường đóng chính. Sức ảnh hưởng mà những bằng chứng Đô Mỹ Trúc tung ra là không thể xem thường. Mọi chuyện không được giải quyết ổn thỏa theo hướng có lợi cho Ngô Diệt Phàm, thì nguy cơ Thanh Châm Hành gặp họa là rất cao. Nếu đến bước đường cùng, đoàn phim có thể dùng kỹ xảo để thay thế nam chính, tuy nhiên hiệu quả mang lại sẽ không cao và tốn rất nhiều chi phí. Hiện tại, Thanh Châm Hành có thể ra mắt được hay không phụ thuộc hết vào tình hình scandal của Ngô Diệt Phàm. Ngày ra mắt của Thanh Châm Hành còn bỏ ngỏ, chứ đừng nói chi là mong đợi bộ phim sẽ thành công. Hiện tại, cả Dương Tử, Ngô Diệt Phàm lẫn ekip sản xuất Thanh Châm Hành đều chưa lên tiếng phản hồi về việc bị netizen phản đối, tẩy chay. Thanh Châm Hành là dự án được chuyển thể từ tiểu thuyết ngôn tình ăn khách cùng tên. Nguồn tin từ Weibo cũng cho biết, Thanh Châm Hành có 60 tập, phim không đi theo kiểu ngôn tình cổ trang, tình tiết chậm rãi còn hơn cả Lan Nha bản. Mạch phát triển của phim sẽ giống kiểu Minh Lan truyện, ấy là mâu thuẫn chồng mâu thuẫn, lời thoại nhiều, giải quyết từ từ chứ không gấp gáp theo kiểu phi lý như phim ngôn tình thông thường. Cúc Tịnh Y đã gia nhập đoàn phim mới sau khi Mộ Nam Chi và Hãy Yêu Nhau Dưới Ánh Trăng Tròn đóng máy. Đến với Hoa Nhung, Cúc Tịnh Y vẫn có tạo hình cổ trang nhỏ nhắn cùng mặt da mày phấn. Tuy nhiên những bức ảnh hậu trường gần đây lại mang đến một Cúc Tịnh Y rất khác, đặc biệt với biểu cảm hắc hóa, vô cùng thú vị. Cúc Tịnh Y đã có cú nhếch mép đáng đồng tiền bát gạo, được thợ ảnh chụp lại vô cùng rõ ràng. Đây là cú nhếch mép rất gì và này nọ, hình ảnh gái hư chưa từng có trong tiền lệ của cô nàng. Bởi từ trước đến nay, khán giả luôn biết đến một Cúc Tịnh Y băng thanh ngọc khiết, đầy ngọt ngào và đáng yêu. Bức ảnh đã làm mưa làm gió trong cộng đồng fan của cô nàng, cho thấy một chút hương vị bad girl hiếm thấy. Trước đây, khán giả thường thấy Cúc Tịnh Y đáng yêu, hài hước hay ngọt ngào, còn hình ảnh cung ngầu thế này là lần đầu tiên. Tuy nhiên nếu nhìn ở những góc độ khác, chắc chắn ai ai cũng phải bật cười vì dường như gái hư vẫn chỉ mới đang tập tành mà thôi. Nhìn kiểu tóc buộc dây đằng sau, khán giả cảm thấy trước, sau không hề ăn nhập tí nào. Cúc Tịnh Y đã thực hiện kiểu tóc Tết sau đó búi gọn, một hình thức thắt điếm được các tiểu thư con nhà lành tích cực lăng xê thời phong kiến. Ở một diễn biến khác, thì đây dường như chỉ là cú đá lông nheo, siêu đáng yêu mà Cúc Tịnh Y gửi tới fan hâm mộ mà thôi. Lỗi tại chiếc ô hư hỏng đã che mất đi những thứ hay ho khiến fan hâm mộ phải đoán già đoán non. Một số bình luận của fan hâm mộ về loạt khoảnh khắc siêu cấp ngọt ngào này của Cúc Tịnh Y, cái nụ cười kìa. Nợ phong lưu còn chưa đủ sao mà còn cười như thế, đang háo hức chờ phim cái đọc nội dung 2 chữ, ngược luyến, làm hoang mang quá. Cúc Tịnh Y xinh quá vậy, bận phục trang màu xanh thiên thanh nhìn mát mắt ghê, cộng thêm kiểu tóc đầu U2 cục nhìn dễ thương quá, cú nhếch mép chất lượng quá đi thôi Cúc Tịnh Y ơi. Mới đây, concert Iuhu Family đã được tổ chức với sự tham gia của những thành viên đến từ công ty giải trí Iuhu, thu hút sự quan tâm, dõi theo của hàng tỷ fan hâm mộ trong và ngoài nước. Trong đó, sự xuất hiện của Vương Nhất Bác trên sân khấu đêm diễn khiến fan hâm mộ không khỏi bồi hồi, vương vấn một Nhất Bác vai idol. Vương Nhất Bác xuất hiện với tạo hình lịch lãm pha chút gợi cảm, lười nhác, chút lãng mạn, cổ điển, tóc nhuộm highlight xanh lá cùng vũ đạo nóng bỏng, cuốn hút đã thành công đốt cháy sân khấu đêm diễn. Nhạc lên, biển xanh liền rực sáng, cảnh tượng trở nên lãng mạn vô cùng. Được biết, trong vài năm đổ lại đây, Vương Nhất Bác đang từng bước hoàn thiện mình trong vai trò diễn viên và MC, không ngừng nỗ lực tự mình đi tìm kịch bản, miệt mài, bán mạng cùng đoàn phim. Trái ngọt gặt hái được là anh chàng đang dần được khán giả nhìn nhận với tư cách diễn viên trẻ tiềm năng. Fan hâm mộ đối với thành công này của idol cũng vui vẻ, tự hào lây. Tuy nhiên, một Vương Nhất Bác trẻ trung, tự tại trên sân khấu nhạc luôn là một Vương Nhất Bác bất diệt trong lòng fan hâm mộ. Theo nguồn tin từ Sina, mới đây Vương Nhất Bác đã vinh dự trở thành gương mặt trang bìa số tháng 8 của tạp chí danh giá Cosmopolitan. Được biết đây là số đặc biệt chào mừng sinh nhật 28 tuổi của Cosmopolitan. Xuất hiện trong lần họa báo này, Vương Nhất Bác gây ấn tượng khi diện trên mình những thiết kế của nhà mốt Channel. Tạo hình của nam thần họ Vương mang đậm vẻ tự do, phóng khoáng, phá cách, thể hiện tinh thần hào sảng của tuổi trẻ nồng cháy. Điểm nhấn của bộ ảnh lần này tập trung vào loạt biểu cảm đắt giá của gương mặt. Dù ở góc chụp cận, nhưng Vương Nhất Bác vẫn thể hiện đúng tinh thần thời trang, sắc lạnh và đầy trẻ trung. Ánh mắt như dao găm, ngũ quan hài hòa, thần thái đậm chất hai phá sần như khiến dân tình khó lòng dời mắt. Ở một diễn biến khác,
Vương Nhất Bác dường như đã hóa thân thành một cậu bé trượt ván bay lượn giữa mặt nước và lửa. Trên Weibo chính thức, Cospolitititititip viết, đối với Cosmo 28 tuổi, thời gian đã ghi lại vô số câu chuyện và khoảnh khắc khó quên, cũng miêu tả cho một tương lai đầy tiềm năng vô hạn. Thời gian mang lại cho Vương Nhất Bác cảm thụ rõ ràng, mà lại mơ hồ, đôi khi rõ ràng đến từng giây từng phút. Khi nào phải dời giường hay khi nào nên đi ra ngoài, đôi khi lại rất khó sử dụng thời gian để cân nhắc đầy đủ một việc. Tất nhiên, việc này cũng không ảnh hưởng đến cậu ấy cũng không có ý nghĩ kiểm soát thời gian, nắm thật chặt từng giờ từng khắc này, không cô phụ hay phải hối tiếc, ấy là cách cậu ấy chọn để sống cùng với thời gian. Dù hoạt động với vai trò ca sĩ, diễn viên, nhưng những tạo hình, cách pose dáng, làm chủ gương mặt của Vương Nhất Bác được giới mộ điệu đánh giá rất cao. Một vài nhận xét của giới thời trang về bộ ảnh của Vương Nhất Bác. Daliver, Vương Nhất Bác xuất hiện trên trang bìa số tháng 8 của tạp chí Fashion Cosmo, số này là kỷ niệm 28 năm thành lập Cosmo. Vương Nhất Bác đã biến thành một cậu bé trượt ván, bay lượn giữa mặt nước và lửa. Sticker cung ngầu dán trên khuôn mặt mang sắc thái nổi loạn thật sự vô cùng ấn tượng. Tuyệt nhất chính là Vương Nhất Bác lần đầu tiên xuất hiện trên Cosmo năm ngoái vào tháng 3. Lần lên bìa thứ hai lại trực tiếp là số kỷ niệm. Lần này trình diện đồ trang sức cao cấp đồng hồ thời trang Channel Boy N5, ván trượt. Rất nhiều yếu tố đối nghịch tạo thành hiệu ứng cung ngầu, tuyệt. Nhiếp ảnh ra Trần Mạn, mấy lần quay chụp trước, Nhất Bác có tập vài động tác trượt ván vài lần. Lần này, căn cứ theo chủ đề ván trượt, tận dụng một vài ván trượt. Thật sự đã châm lửa thật đó, kỹ thuật đặc thù, nguy hiểm, không được làm theo. Trong đó, có nhiều động tác trượt ván thậm chí trượt đến khi ván hỏng. Tinh thần trượt ván chính là không sợ thử thách, tập trung vào một động tác duy nhất đến tận cuối cùng. Cảm thấy rằng ngay cả một chiếc ván trượt đã hỏng cũng phù hợp với khí chất của Vương Nhất Bác, cuối cùng tôi đã chọn làm trang bìa. Chỉ với một chiếc ván trượt, Vương Nhất Bác đã có những tấm hình đậm chất thời trang, xứng tầm ngôi sao thế hệ mới.